Mối quan hệ ngày một nồng ấm giữa Mỹ và Đài Loan ngày càng làm cho Trung Quốc nổi đoá. Mới đây, quân đội Mỹ còn tuyên bố sẽ đến Đài Loan để cùng tập trận tác chiến, sẵn sàng cho bất kỳ mối nguy hiểm chiến tranh quân sự nào có thể xảy ra. Trong lúc đó, Trung Quốc đang tập trung để ra mắt công trình khủng giúp vũ khí siêu thanh Trung Quốc đi trước phương Tây hàng thập kỷ. Một nhà máy thủy điện lớn thứ hai thế giới cũng vừa được Trung Quốc khánh thành. Một thông tin gây sốc trong nội bộ nước Mỹ, cựu cố vấn của ông Trump nói cuộc đảo chính ở Myanmar có thể xảy ra ở Mỹ. Những thông tin đáng chú ý khác, Nga cử 20 đội quân cùng kho báu 2.000 loại vũ khí đến phía Tây để đáp lời NATO. Hơn 100 người Nga bị trục xuất ở Cộng hòa Séc với cáo buộc làm gián điệp. Nghi vấn nhà lãnh đạo Triều Tiên biến mất trong suốt 1 tháng. Ấn Độ cấm nhập khẩu 108 loại khí tài quân sự từ nước ngoài. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 1 tháng 6 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Hòn đảo Đài Loan ngày càng cảm nhận được mối đe dọa quân sự gia tăng không ngừng từ Trung Quốc và xem đây là thách thức lớn nhất đối với hòa bình, ổn định và phát triển của khu vực. Do đó, các hoạt động huấn luyện nâng cao tiềm lực của hòn đảo, từ khí tài đến binh lực ngày càng được chú trọng. Đặc biệt, Đài Loan liên tục có những động thái ngoại giao và trao đổi quân sự trong thời gian gần đây, điều khiến cho Bắc Kinh cảm thấy rất không vừa mắt. Nguồn tin từ Taiwan News cho biết, sau giai đoạn 1 của cuộc tập trận Hán Quang 37 thường niên trong tháng 4 kéo dài 8 ngày, cơ quan phòng vệ Đài Loan MND cho biết nhiều đơn vị đặc nhiệm Mỹ sẽ đến hòn đảo này để huấn luyện với các đối tác Đài Loan. Các binh sĩ Mỹ sẽ phải cách ly trong 2 tuần và phải xét nghiệm âm tính với Covid-19 trong vòng 3 ngày trước khi được đưa đến các căn cứ quân sự của Đài Loan bằng các phương tiện được chỉ định đặc biệt. Taiwan News dẫn lời Tô Tử Vân, một nhà phân tích tại Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh, cho biết sự xuất hiện của quân đội Mỹ phản ánh sự lo ngại của Washington về một cuộc tấn công của Trung Quốc vào Đài Loan. Nhà phân tích cũng chia sẻ thêm về các kế hoạch quân sự gần đây của Đài Loan, về việc đổi tên các quân đoàn và đơn vị phòng thủ của quân đội thành 5 bộ tư lệnh riêng biệt nhằm tăng cường khả năng sẵn sàng chiến đấu. Trước đó, trang tin quân sự Military dẫn lời ông Christopher Meade, ứng viên trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ, nói với Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Thượng viện vào ngày 27 tháng 5 rằng Mỹ nên xem xét mạnh mẽ việc giúp cải thiện khả năng tác chiến của Đài Loan trong các cuộc đột kích. Ông Meade cho biết các lực lượng đặc biệt của Mỹ có thể giúp quân đội Đài Loan trau dồi kỹ năng để họ có thể chuẩn bị cho các cuộc đổ bộ. Vào những ngày cuối năm 2017, nguồn tin từ South China Morning Post đã dẫn lời tuyên bố của giới nghiên cứu Trung Quốc, tiết lộ đang xúc tiến xây dựng một đường hầm gió mà họ cho là mạnh nhất thế giới để thử những vũ khí bội siêu thanh có thể tấn công bờ Tây của Mỹ chưa đầy 14 phút, dự kiến sẽ đưa vào sử dụng vào năm 2020. Trở lại với những thông tin mới nhất của năm 2021, tờ South China Morning Post tiếp tục dẫn lời một nhà vật lý Trung Quốc nói rằng một đường hầm gió mới ở Bắc Kinh sẽ được khánh thành và sẽ đưa Trung Quốc đi trước phần còn lại của thế giới nhiều thập kỷ về công nghệ siêu thanh. Cụ thể, theo tuyên bố của nhà nghiên cứu Trung Quốc, đường hầm gió JF-22 ở quận Hoài Nhu của Bắc Kinh có khả năng thử nghiệm các chuyến bay với tốc độ lên tới 10 km mỗi giây, gấp 30 lần tốc độ âm thanh. Con số dự kiến này bằng với đường hầm gió mạnh nhất thế giới hiện nay là cơ sở LENX ở bang New York của Mỹ, cũng vận hành với vận tốc tương tự. Cùng với một đường hầm gió cũ hiện cũng có ở Bắc Kinh, nó sẽ đưa Trung Quốc đi trước phương Tây khoảng 20 đến 30 năm. Cũng theo tuyên bố, năng lượng do đường hầm gió JF-22 tạo ra sẽ đạt 15 GW, tương đương với gần 70% công suất lắp đặt của nhà máy thủy điện lớn nhất thế giới đập Tam Hiệp ở tỉnh Tứ Xuyên, Tây Nam Trung Quốc, hoặc gấp hơn 7 lần đập Hoover ở Nevada. Trung Quốc cùng các quốc gia lớn khác đã đầu tư rất lớn vào việc phát triển công nghệ bay siêu âm, giúp du khách có thể hạ cánh ở bất kỳ đâu trên thế giới trong 1 hoặc 2 giờ, cũng sẽ cắt giảm hơn 90% chi phí của các vụ phóng vào không gian, có khả năng đưa việc du hành vào không gian trong phạm vi tiếp cận phổ biến. Khi Trung Quốc và Mỹ cạnh tranh để giành vị trí dẫn đầu công nghệ toàn cầu, cuộc chạy đua để đưa các chuyến bay siêu thanh vào cuộc sống nhân loại cũng ngày càng gay gắt. Trong lúc đó, Trung Quốc đã tập trung hoàn thành việc xây dựng nhà máy thủy điện lớn thứ hai thế giới sau đập Tam Hiệp. Đó là công trình Bạch Hạc Thang nằm trên sông Kim Sa, một phụ lưu của sông Dương Tử ở phía tây nam nước này. Những người điều hành dự án cho biết các cấu trúc chính đã được dựng lên và máy phát điện đầu tiên dự kiến sẽ được đưa vào hoạt động vào ngày 1 tháng 7. Nhà máy thủy điện dự kiến sẽ vận hành hoàn toàn vào cuối năm 2022. Nhà máy thủy điện Bạch Hạc Thang với tổng công suất lắp đặt là 16 triệu kW, dự kiến tạo ra hơn 62 tỷ kWh điện mỗi năm, giúp giảm lượng khí thải carbon dioxide khoảng 51,6 triệu tấn. Trước đó vào năm 2020, đập Tam Hiệp tạo ra 103,1 tỷ kWh điện, lập kỷ lục thế giới về sản lượng năng lượng tại một công trình thủy điện duy nhất.
Một thông tin gây sốc vừa được ghi nhận trong nội bộ nước Mỹ khi một trong 5 cố vấn an ninh quốc gia được bổ nhiệm trong nhiệm kỳ của cựu Tổng thống Donald Trump, Michael Flynn, dường như đã gợi ý rằng một cuộc đảo chính giống như Myanmar nên xảy ra ở Hoa Kỳ. Theo một đoạn video được chia sẻ trực tuyến, ông Flynn đã đề cập đến vấn đề này trong một hội nghị của những người ủng hộ thuyết QAnon ở Texas sau khi được hỏi một câu hỏi về cuộc đảo chính quân sự hồi tháng 2 ở Myanmar. Một khán giả trong hội nghị đã hỏi rằng, tôi muốn biết tại sao những gì đã xảy ra ở Myanmar lại không thể xảy ra ở đây. Khi tiếng reo hò của đám đông ủng hộ tắt liệm, ông Flynn được nghe thấy đã trả lời là, không có lý do gì cả, ý tôi là nó sẽ xảy ra ở đây. Những người quá khích hơn ủng hộ thuyết QAnon lên tiếng ủng hộ cuộc đảo chính ở Myanmar, coi đây là một sự thức tỉnh và dự kiến khả năng xảy ra một cuộc lật đổ bạo lực tương tự đối với chính phủ Mỹ. Sau cuộc tập trận chung Defender Europe 21 của NATO với khoảng 28.000 quân từ 26 quốc gia khác nhau, trong đó có hàng nghìn lính Mỹ và hàng trăm thiết bị đã được triển khai tới châu Âu. Các thành viên của nhóm triển khai chiến tranh đặc biệt Hải quân Mỹ từ Virginia Beach tiếp tục hoạt động ở Romania trong suốt tháng 5, trong khuôn khổ cuộc tập trận quân sự Trojan Fortring ở 5 nước Đông Âu cùng với 600 binh lính thuộc NATO và không thuộc NATO. Một cuộc tập trận lớn hơn cả Defender Europe 21. Điều đáng nói là các cuộc tập trận này được tiến hành giữa lúc căng thẳng Nga và phương Tây leo thang nghiêm trọng. Đáp lại hành động của các nước NATO và Hoa Kỳ, Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố sẽ thành lập khoảng 20 đội quân và đơn vị quân sự mới tại vùng biên giới phía Tây vào cuối năm nay. Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu đã tuyên bố hồi đầu tuần rằng, hành động của các nước phương Tây đã phá hủy hệ thống an ninh toàn cầu và buộc chúng tôi phải thực hiện các biện pháp đối phó thích hợp. Chúng tôi liên tục nâng cấp thành phần tác chiến của quân đội. Đến cuối năm, khoảng 20 đội hình và đơn vị quân đội mới sẽ được thành lập ở quân khu miền Tây. Ngoài ra, quân đội của quân khu phía Tây của Nga sẽ nhận được khoảng 2.000 loại khí tài mới bổ sung trong năm nay. Ông Shoigu nhấn mạnh rằng các lực lượng vũ trang Nga tiếp tục cải thiện việc đào tạo nhân lực và hoạt động của các cơ quan kiểm soát. Lập luận cho động thái của mình, Bộ trưởng Quốc phòng Nga đã cáo buộc mối đe dọa quân sự của NATO gần biên giới Nga đang gia tăng khi liên minh này đẩy mạnh cường độ các chuyến bay hàng không chiến lược, sự hiện diện của các tàu chiến mang tên lửa hành trình và số lượng các cuộc tập trận. Tình hình chiến lược ở phía Tây nước Nga đang nổi lên với những mối đe dọa quân sự ngày càng lớn. Trong 7 năm qua, cường độ các chuyến bay của máy bay ném bom chiến lược của không quân Mỹ ở châu Âu đã tăng lên 14 lần. Các tàu chiến của NATO với tên lửa hành trình thường đi vào vùng biển Baltic. Đồng thời, NATO và Mỹ tiếp tục mở rộng phạm vi hoạt động và huấn luyện chiến đấu gần biên giới Nga. Hàng chục nhân viên Đại sứ quán Nga cùng gia đình của mình với tổng cộng 123 người đã phải rời Praha vào chiều thứ Hai, 31 tháng 5, sau khi Cộng hòa Séc đặt ra quyết định trục xuất vì cáo buộc rằng các đại sứ chính là những sĩ quan tình báo Nga và đã làm nổ một kho đạn vào năm 2014. Theo Reuters, nước này đã trục xuất 18 quan chức của Nga vào tháng 4, những người mà Cộng hòa Séc cho là gián điệp của Nga. Nga bác bỏ cáo buộc và trả đũa bằng cách trục xuất 20 nhà ngoại giao của Séc, đồng thời đưa nước này vào danh sách không thân thiện cùng với Mỹ, hạn chế số lượng nhân viên mà các chính phủ có thể tuyển dụng tại Moscow. Vụ việc đã đưa quan hệ giữa hai nước xuống mức thấp mới kể từ khi kết thúc chế độ Cộng sản vào năm 1989. Cộng hòa Séc sau đó đã gia nhập NATO và Liên minh châu Âu. Cựu chính trị gia kiêm ca sĩ Michael Kokas cho biết rõ ràng là các nhân viên tình báo tại Đại sứ quán Nga đã dẫn đầu các hoạt động chống lại lợi ích của Cộng hòa Séc. Việc các nhân viên Nga rời Đại sứ quán ở Praha trùng với lễ kỷ niệm 30 năm đánh đuổi quân Liên Xô ở Tiếp Khắc hoàn thành vào tháng 6 năm 1991. Cũng theo Reuters, kể từ thứ Ba ngày 1 tháng 6, giới hạn lẫn nhau tại các đại sứ quán ở Praha và Moscow là 7 nhà ngoại giao và 25 nhân viên hỗ trợ. Trong lúc dư luận đang xôn xao trước bài báo của hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA thẳng thừng tố cáo Mỹ hai mặt khi cấm Bình Nhưỡng phát triển tên lửa đạn đạo, nhưng lại đồng ý cho Hàn Quốc dỡ bỏ hạn chế về tầm bắn tối đa của loại tên lửa này. Xuyên suốt bài báo là những từ ngữ chỉ trích khá nặng nề để mô tả về hành động và thái độ của chính quyền ông Biden như đáng xấu hổ, đáng kinh tởm, khiếm nhã. Thì ở một nghi vấn khác cũng liên quan đến Triều Tiên, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã không xuất hiện trước công chúng trong suốt 24 ngày qua, đánh dấu sự vắng mặt lâu nhất của ông trong năm nay. Nghi vấn này đang được phát ngôn Bộ Thống nhất Hàn Quốc Lee Jong-gu gợi lên trong cuộc họp báo thường kỳ. Theo tuyên bố, nhà lãnh đạo Triều Tiên được nhìn thấy lần cuối trước công chúng vào ngày 6 tháng 5 khi ông tổ chức một buổi chụp ảnh với các thành viên gia đình quân nhân sau một buổi biểu diễn nghệ thuật. Ngoài ra, không có bất kỳ báo cáo nào về hoạt động công khai của nhà lãnh đạo Kim Jong-un trong 24 ngày kể từ ngày này. Tuy nhiên, câu chuyện chỉ bỏ ngỏ ở đó vì quan chức Hàn Quốc đã từ chối bình luận vì những lý do khiến ông Kim có thể im hơi lặng tiếng suốt gần một tháng. Truyền thông đã nhiều lần đưa tin về những giai đoạn nhà lãnh đạo Triều Tiên vắng mặt trước công chúng, đặc biệt 20 ngày vắng mặt của ông Kim vào mùa xuân năm ngoái đã làm dấy lên những đồn đoán trên toàn thế giới về tình hình sức khỏe xấu, với việc nhà lãnh đạo Kim phải làm phẫu thuật tim. Tiếp sau đó, ông Kim lại không xuất hiện trước công chúng từ ngày 22 tháng 10 đến ngày 16 tháng 11.
Trong lúc Ấn Độ bị làn sóng đại dịch tấn công, quốc gia này vẫn vạch ra những chiến lược quân sự để phát triển khả năng tự lực trong lĩnh vực quốc phòng. Cụ thể mới đây, Bộ trưởng Quốc phòng Rajnath Singh đã chấp thuận đề xuất của Bộ Quốc phòng Ấn Độ mang tên Ấn Độ hóa tích cực đầu tiên từ tháng 8 năm 2020 về việc cấm nhập khẩu 101 hạng mục thiết bị quốc phòng, thay vào đó sẽ được mua sắm từ các nguồn bản địa trong thời hạn 5 năm. Động thái này còn nhằm mục đích phát triển khả năng bán vũ khí trong tương lai. Trong đó, các loại vũ khí và hệ thống hiện đang được các công ty quân sự Ấn Độ thử nghiệm hoặc đang trong các giai đoạn phát triển nâng cao được nhấn mạnh lưu tâm đặc biệt. Người Ấn hy vọng rằng sáng kiến của chính phủ về việc thừa nhận tiềm năng của ngành công nghiệp quốc phòng Ấn Độ sẽ tạo động lực cho nghiên cứu và phát triển trong nước bằng cách thu hút đầu tư mới vào công nghệ và năng lực sản xuất. Danh sách các loại vũ khí được kỳ vọng tự sản xuất bao gồm các hệ thống phức tạp, cảm biến, thiết bị mô phỏng, vũ khí và đạn dược, máy bay trực thăng, tàu hộ tống thế hệ tiếp theo, hệ thống kiểm soát và cảnh báo sớm trên không, động cơ xe tăng, radar công suất trung bình và các thiết bị khác. Danh sách được lên kế hoạch thực hiện dần dần, có hiệu lực từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 12 năm 2025. Đến tháng 12 năm 2024, một xe tăng thả máy bay Jaguar và Mira dự kiến sẽ được sản xuất trong nước để đáp ứng nhu cầu của Bộ Quốc phòng. Đến tháng 12 năm 2025, các thiết bị phức tạp hơn bao gồm hệ thống rà phá bom mìn trên bề mặt cũng được lên kế hoạch mua sắm từ các nguồn trong nước. Danh sách này được Bộ Quốc phòng Ấn Độ chuẩn bị sau nhiều vòng tham vấn giữa chính phủ và ngành sản xuất tư nhân. Bên cạnh việc tạo động lực cho ngành công nghiệp quy mô trung bình trong lĩnh vực quốc phòng, nó cũng tạo ra cơ hội cho các công ty khởi nghiệp. Bộ đã giao cho Bộ phận Nghiên cứu và Phát triển ưu tú của mình, Tổ chức Nghiên cứu và Phát triển Quốc phòng DRDO, cầm tay chỉ việc để đảm bảo đáp ứng các mốc thời gian. Ấn Độ đã dành 64% ngân sách của vốn quân đội trong năm tài chính 2021-2022 để mua vũ khí và hệ thống sản xuất trong nước nhằm thúc đẩy quá trình tập trung hóa quốc phòng. Năm ngoái, Bộ Quốc phòng đã chi 58% ngân sách vốn để mua sắm trong nước. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.